Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin hướng dẫn cách thu một bài nhạc bằng sequencer trên cây cọt drum. Đầu tiên các bạn hãy bấm vào nút sequencer bên tay phải dưới nút tiếng đơn. Khi đó các bạn sẽ thấy được màn hình chủ của sequencer xuất hiện. Chúng ta có thể dễ dàng thấy được nhiều cột tiếng từ số 1 đến số 8, từ số 9 đến số 16, tức chúng ta có thể thu được tổng cộng 16 tiếng đơn. Để bắt đầu thu, các bạn hãy chú ý vào mũi tên thứ hai có chữ track 01, MIDI track 01. Số của track tương ứng với cột, có nghĩa là track 01 sẽ thu cho cột đầu tiên, cột tiếng đầu tiên. Tôi xin bắt đầu thu một tiếng piano đầu tiên. Để thu, các bạn hãy chọn tiếng mình cần thu bằng cách bấm vào chữ keyboard, chọn một tiếng cần thu và bấm OK. Chuẩn bị thu, chúng ta có hai bước. Một bước, chúng ta nghe tiếng metronome để nắm được tốc độ bằng cách bấm vào nút tròn red. Các bạn để ý được tempo chúng ta sẽ thu là 128 và có thể thay đổi được. Khi chuẩn bị thu, chúng ta bấm vào nút bên tay phải, tức là nút play stop để chuẩn bị thu. Đàn sẽ đếm ngược 4. Để kết thúc phần thu, ta bấm lại nút play và stop. Những nhạc cụ tiếp theo chúng ta thu tương tự, ví dụ như tôi muốn thu track thứ hai là tiếng string. Tôi làm như sau. Chọn track 02 MIDI track 2. Và chọn tiếng string. Các bạn cũng làm tương tự như là thu track 1, bấm nút red dấu tròn để lấy tempo và bấm nút play stop để chuẩn bị thu. Bấm play để ngừng thu. Tương tự track số 3 cho phần guitar bass, chọn một tiếng bass bất kỳ. OK, bấm red để nghe tốc độ và bấm play để thu. Tiếp theo track 4 để thu trống. Tôi chọn một tiếng trống bất kỳ. OK, red dấu tròn để lấy tốc độ và bấm play để thu. Thank you.
Như vậy là tôi đã thu hoàn tất 4 track cho 4 nhạc cụ khác nhau. Bây giờ tôi xin bấm nút play để nghe lại tất cả những track hồi nãy đã thu. Bên cạnh đó, chúng ta có thể tăng giảm được âm lượng của từng track, từng nhạc cụ theo ý muốn bằng cách chúng ta hãy chọn vào chữ Mixer từ 1 đến 8. Nút Play. Như vậy các bạn, những track còn lại các bạn thu tương tự như những track hồi nãy tôi đã chọn và chúng ta được thu tối đa 16 track. Xin cảm ơn.